Phùng Thiệu Phong đã thẳng thắn bày tỏ suy nghĩ của mình về Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy cũng không thể bỏ được tính bướng bỉnh đó, rốt cuộc thì cuộc hôn nhân của họ đã sai ở điểm nào? Câu chuyện hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong phản ánh một mâu thuẫn sâu sắc giữa hai người đặt sự nghiệp và gia đình làm trọng tâm, khi một người không ngừng hướng ra bên ngoài, trong khi người kia khao khát sự ổn định và hướng nội, ngay cả mối quan hệ thấu hiểu nhất cũng sẽ bị thời gian bào mòn. Đây không phải là vấn đề ai đúng ai sai, mà là một thử thách thực tế xem hai con đường sống khác nhau có thể tương thích hay không. Điều đáng chú ý là những ngày gần đây, mọi người lại nhắc đến cuộc hôn nhân lâu năm của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, không phải vì tin đồn mới, mà vì nhiều người đột nhiên nhận ra vấn đề của họ rất giống với vấn đề của chính họ. Bình luận cảm động nhất trong phần bình luận không phải là ai sai hay ai là kẻ tồi tệ, mà là Triệu Lệ Dĩnh tài giỏi và xuất sắc như vậy, tại sao cô ấy lại không thể đi đến cuối cùng? Một số người cảm thấy tiếc cho cô ấy, trong khi những người khác nói rằng họ hiểu và cảm thấy nhẹ nhõm cho Phùng Thiệu Phong. Cuối cùng, cuộc tranh luận xoay quanh một vấn đề thực sự, liệu một người bạn đời luôn theo đuổi sự nghiệp và một người coi trọng gia đình hơn có thể duy trì một mối quan hệ lâu dài? Nhìn lại, mối quan hệ của họ không bắt đầu một cách kịch tính, trên thực tế, nó khá tự nhiên. Họ gặp nhau khi cùng làm việc trong một bộ phim, nhanh chóng trở nên thân thiết và thậm chí trước khi phim đóng máy, công chúng đã say mê những tương tác của họ. Khi họ chính thức tuyên bố kết hôn vào năm 2018, một người 31 tuổi và người kia 40 tuổi không hẳn là ở giai đoạn hãy thử xem sao, mà là một lựa chọn bị thực tế buộc phải đưa ra. Đặc biệt đối với Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy đang ở bước ngoặt trong sự nghiệp, đã được công chúng biết đến rộng rãi với các bộ phim truyền hình như Sao Hành Trình của Hoa Sao và Sao Công Chúa xứ Sao, thu hút lời mời từ các công ty sản xuất trên khắp Trung Quốc đại lục, Đài Loan và Hồng Kông. Kết hôn và sinh con vào thời điểm này có vẻ như là một sự kiện trọng đại trong đời đối với người ngoài, nhưng xét về thời điểm, nó giống như việc phanh gấp rồi đột ngột khởi động lại trên đường cao tốc. Nhiều người nhớ rằng cô ấy đã trở lại làm việc ngay sau khi sinh con. Các chủ đề thịnh hành lúc đó đều xoay quanh sự trở lại sau sinh và người nghiện công việc đã trở lại. Đối với một người bình thường, điều này tương đương với việc trở lại làm việc với quầng thâm dưới mắt ngay sau khi sinh con để đảm nhận một dự án lớn. Điều đó có nghĩa là cô ấy đã bỏ bê gia đình. Không nhất thiết, có vẻ như cuộc sống của cô ấy đã được viết vào một nhịp điệu cứng nhắc không ngừng nghỉ từ khi còn trẻ, bắt đầu từ vai trò diễn viên phụ và đóng phim truyền hình kinh phí thấp, không có nền tảng hay nguồn lực. Sự dựa dẫm duy nhất của cô ấy là chính công việc. Một khi thói quen này đã hình thành, rất khó để hoàn toàn dừng lại vì bất cứ ai. Hình ảnh nổi bật nhất của Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ là dịu dàng và đức hạnh, mà là có khả năng xử lý mọi việc trong môi trường làm việc. Đây chắc chắn là một điểm cộng, sự kiên cường, ổn định và khả năng xử lý bất kỳ nhiệm vụ nào. Tuy nhiên, trong hôn nhân, điều này bắt đầu trở nên tồi tệ. Nhiều người có lẽ đã từng gặp những người bạn đời như vậy. Khi có chuyện gì xảy ra ở nhà, phản ứng đầu tiên của họ là tôi sẽ lo liệu. Họ quen với việc tự mình gánh vác mọi thứ và hiếm khi thể hiện sự yếu đuối hay yêu cầu giúp đỡ. Họ nói rằng không sao, nhưng giải pháp đã được chuẩn bị sẵn trong đầu họ. Nếu người kia cần cảm giác được tham gia, cảm giác chúng ta cùng nhau thảo luận và quyết định. Khi họ thấy mình luôn chỉ được thông báo thay vì được tham gia thảo luận, theo thời gian họ sẽ cảm thấy mình như một vị khách tạm thời, bị loại trừ khỏi thực tế cuộc sống. Còn với Phùng Thiệu Phong, mọi chuyện không phức tạp như mọi người tưởng tượng. Là một diễn viên hàng đầu trong nhiều năm, tôi hiểu những khó khăn của việc đóng phim. Nhưng từ nhiều cuộc phỏng vấn và những lựa chọn dự án trước đây của anh ấy, một xu hướng nhất định nổi lên. Anh ấy coi trọng sự thoải mái khi được ở bên nhau trong khoảnh khắc. Nói một cách đơn giản, anh ấy mong muốn có thời gian trọn vẹn bên gia đình, khả năng trò chuyện bất cứ lúc nào và cơ hội được ở bên nhau bất cứ khi nào có thể. Trong cuộc sống thường nhật, điều này có nghĩa là có người cùng ăn sau giờ làm, thư giãn trên ghế sofa xem phim và trò chuyện vào cuối tuần, và có thể đi du lịch bất ngờ trong các kỳ nghỉ. Đó không phải là một khung cảnh lãng mạn đặc biệt, mà là cảm giác ổn định về việc có người chờ đợi bạn trong cuộc sống hàng ngày. Vấn đề nằm ở nhịp độ, khi người bạn đời của bạn liên tục làm việc trên phim trường, bay đi bay lại giữa Hengdian, Xiangshan và các studio khác nhau, với lịch trình không ngừng nghỉ, thậm chí phải dựa vào các cuộc gọi video để biết họ an toàn trong các kỳ nghỉ. Ngay cả người thấu hiểu nhất cũng dần cảm thấy trống rỗng. Đó không chỉ là việc không hỗ trợ công việc của bạn, mà còn là sự mâu thuẫn của việc tôi biết bạn bận, nhưng tôi thực sự cần bạn ở đó. Nhiều gia đình có cả hai vợ chồng cùng đi làm đã trải qua sự hao mòn này. Khi con bị sốt, ai sẽ nghỉ làm? Khi cha mẹ nhập viện, ai sẽ đến thăm? Chỉ có một ngày cuối tuần, cả hai nên làm thêm giờ hay dành nửa ngày để ăn cơm cùng nhau. Theo thời gian, sự thân mật không biến mất đột ngột, nó bị xói mòn dần dần. Khi cuộc hôn nhân này chính thức tuyên bố chấm dứt, ngôn từ được sử dụng vô cùng kiềm chế. Không có sự chỉ trích gay gắt, không đổ lỗi cho nhau. Hầu hết các mâu thuẫn đều được quy về 4 từ, không tương thích. Nhiều người cho rằng điều này quá hời hợt, nhưng nếu bạn hiểu nó là hai lối sống không thể dung hòa về lâu dài, bạn sẽ đột nhiên hiểu ra. Một người luôn hướng ra bên ngoài,
cố gắng nắm bắt nhiều cơ hội và sân khấu lớn hơn. Người kia lại thích một cuộc sống hướng nội hơn, sự ổn định về mặt cảm xúc, sự ổn định trong mối quan hệ và nhịp sống gia đình ổn định. Khi mới đến với nhau, cả hai có thể sẵn sàng cố gắng thích nghi, không sao nếu người kia bận rộn, chúng ta luôn có thể tìm được sự cân bằng. Nhưng hôn nhân và con cái đã nâng tầm nhịp sống vốn dĩ là của một cặp đôi lên thành một hệ thống phức tạp liên quan đến nhiều người, và nhiều khác biệt tiềm tàng bị phóng đại lên. Những tuyên bố công khai sau đó của họ thực sự khá thẳng thắn. Sau khi trở lại, Triệu Lệ Dĩnh đã hoàn toàn tập trung vào sự nghiệp của mình, xuất hiện trong các bộ phim, phim truyền hình và chương trình giải trí. Hầu như mỗi lần xuất hiện, cô ấy đều nhấn mạnh tập trung vào diễn xuất và đặt công việc lên hàng đầu. Sự tận tâm không lay chuyển đối với sự nghiệp của cô ấy thậm chí còn vững chắc hơn cả cuộc hôn nhân. Còn về Phùng Thiệu Phong, trong những cuộc phỏng vấn sau này về người bạn đời lý tưởng của mình, anh ấy nhấn mạnh mong muốn dành nhiều thời gian hơn cho nhau và có lối sống tương đồng. Không ai đột nhiên trở nên tồi tệ, chỉ là họ không xác định rõ ràng tương lai của mình cùng nhau, và đến khi nhận ra kế hoạch của họ khác nhau, họ đã ở giai đoạn phá vỡ cấu trúc. Nếu loại bỏ lăng kính của ngành giải trí khỏi câu chuyện này, bạn sẽ thấy nó rất giống với những vấn đề mà nhiều gia đình bình thường phải đối mặt. Ví dụ, nếu sự nghiệp của người phụ nữ đột nhiên thăng tiến, thu nhập và tầm ảnh hưởng tăng lên, trong khi kỳ vọng của người đàn ông vẫn là, cho dù công việc bận rộn đến đâu, gia đình vẫn phải là ưu tiên hàng đầu, thì quan niệm về ưu tiên hàng đầu của họ sẽ bắt đầu khác biệt. Hoặc, nếu người đàn ông đóng quân ở nước ngoài hoặc thường xuyên đi công tác trong khi người phụ nữ phải đi làm và nuôi con, cô ấy có thể bày tỏ sự thấu hiểu và ủng hộ bằng lời nói, nhưng cảm giác bị cô lập và oán giận sẽ tích tụ theo thời gian. Khi những cuộc tranh cãi thực sự nổ ra, chúng thường không phải về vấn đề cụ thể, mà về việc em chẳng bao giờ ở bên cạnh em, em chẳng bao giờ thực sự quan tâm đến nhu cầu của em. Quay trở lại câu hỏi quan trọng nhất, liệu một người bạn đời luôn phấn đấu cho sự nghiệp và coi trọng gia đình có thể duy trì sự hòa thuận lâu dài? Trên thực tế, điều đó không phải là không thể, nhưng cái giá phải trả là vô cùng cao. Một vài điểm mấu chốt cần được làm rõ trước. Thứ nhất, đó là cam kết thời gian tối thiểu. Bao nhiêu thời gian thực sự thuộc về chúng ta mỗi năm, không chỉ là hiện diện về mặt thể chất mà còn là vắng mặt về mặt cảm xúc. Thứ hai, đó là kỳ vọng về vai trò, mỗi người sẵn sàng gánh vác bao nhiêu trách nhiệm trong gia đình, những dịp nào không thể bỏ lỡ và những dịp nào cho phép vắng mặt thỉnh thoảng. Thứ ba, đó là sự mong chờ thay đổi, sự nghiệp của ai có thể đột nhiên tăng tốc trong vài năm tới, và ai sẵn sàng tạm thời lùi lại không phải là sự hy sinh vĩnh viễn, mà là một thỏa thuận đã được thương lượng với một kết thúc rõ ràng. Trên thực tế, còn một chi tiết dễ bị bỏ qua khác, nhiều người trong các mối quan hệ đồng điệu hơn về mặt cảm xúc hơn là về nhịp độ. Sự ngọt ngào của việc thức trắng đêm trò chuyện cùng nhau vội vã đến các sự kiện và cùng nhau làm việc không mệt mỏi trong thời gian hẹn hò, nhưng hôn nhân đòi hỏi một thói quen hàng ngày có thể lặp lại, một nhịp điệu ổn định sẽ không làm tổn thương bất kỳ người nào trong 5, 10 hoặc thậm chí 20 năm tới, cho dù cảm xúc của bạn có hòa hợp đến đâu. Nếu nhịp điệu của bạn hoàn toàn không đồng bộ, cuối cùng một trong hai người sẽ cảm thấy bị cuộc sống bỏ rơi. Nhìn lại Triệu Lệ Dĩnh, sau khi ly hôn, nhiều cư dân mạng khen ngợi cô ấy là người tỉnh táo và thư thái. Cô ấy liên tục làm việc trong các dự án, lựa chọn hình ảnh trưởng thành hơn và không còn cố gắng tự gắn mác mình là người phụ nữ hoàn hảo hay người vợ tốt, mà thay vào đó định nghĩa bản thân là một diễn viên chuyên nghiệp và một người mẹ. Cô ấy và Phùng Thiệu Phong duy trì mối quan hệ hợp tác trong việc nuôi dạy con cái trước mặt con, và những bức ảnh cũng như tương tác của họ đều cởi mở và chân thành. Cách tiếp cận, ngăn chặn sự tổn hại đến mối quan hệ trong khi vẫn tiếp tục trách nhiệm này, phần nào cho mọi người thấy rằng sự đổ vỡ của một cuộc hôn nhân trưởng thành không có nghĩa là một trong hai người không đủ tốt, đôi khi đó chỉ là hai kế hoạch cuộc sống khác nhau khó có thể hòa nhập thành một bằng giấy chứng nhận kết hôn. Việc ly hôn của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh là kết quả của sự kết hợp nhiều yếu tố. Lời giải thích chính thức là lịch trình làm việc bận rộn và thiếu thời gian dành cho nhau, nhưng những lý do sâu xa hơn bao gồm sự khác biệt về tính cách và giá trị, xung đột giữa sự nghiệp và gia đình, mối quan hệ căng thẳng giữa mẹ chồng và con dâu, và vấn đề lòng tin. Triệu Lệ Dĩnh, xuất thân từ nông thôn, là người độc lập và kiên cường. Sự nghiệp của cô tiếp tục thăng tiến sau khi kết hôn với tốc độ nhanh và sự đầu tư thời gian cao. Mặt khác, Phùng Thiệu Phong lớn lên trong một gia đình khá giả, có tính cách tương đối ôn hòa và thích một cuộc sống gia đình ổn định. Lối sống và nhu cầu tình cảm của họ dần trở nên không phù hợp. Mẹ của Phong có những lo ngại về xuất thân và học vấn của Triệu Lệ Dĩnh và hy vọng cô sẽ tập trung hơn vào gia đình và sinh con thứ hai, trong khi Triệu Lệ Dĩnh lại tập trung vào sự nghiệp. Những xung đột này tích tụ, khiến Phùng Thiệu Phong bị mắc kẹt ở giữa và không thể hòa giải. Hai người thường xuyên làm việc trên các phim trường khác nhau, thường xuyên không gặp nhau trong nhiều tháng liền, dẫn đến việc giảm giao tiếp và làm suy yếu mối quan hệ của họ. Trước khi kết hôn, Phùng Thiệu Phong liên tục vướng vào các scandal, và ngay cả sau khi kết hôn, vẫn có những tin đồn vô căn cứ,
dù đã nhiều lần phủ nhận, vẫn gây ra sự xói mòn lòng tin ngầm. Một số người cho rằng, thiếu thời gian dành cho nhau chỉ là lý do bề ngoài, vấn đề cốt lõi nằm ở sự mất cân bằng cấu trúc của mô hình, phụ nữ mạnh mẽ, đàn ông yếu đuối. Sự nổi lên như vũ bão của Triệu Lệ Dĩnh trái ngược hoàn toàn với sự sa sút về danh tiếng và vai diễn của Phùng Thiệu Phong, dẫn đến sự thay đổi trong kỳ vọng của công chúng và làm leo thang căng thẳng trong hôn nhân của họ. Vào tháng 4 năm 2021, cặp đôi đã đưa ra tuyên bố thông báo về việc chia tay trong hòa bình, nhấn mạnh sự cân nhắc kỹ lưỡng và thỏa thuận chung, đồng thời hứa sẽ cùng nhau nuôi dạy con cái. 5 năm sau, Triệu Lệ Dĩnh vẫn tiếp tục sự nghiệp rực rỡ và vẫn là một nữ diễn viên hàng đầu, trong khi Phùng Thiệu Phong trải qua những giai đoạn tương đối im lặng rồi lại trở lại. Cả hai dường như đều đang sống tốt và chưa bình luận công khai về chi tiết ly hôn của họ. Cuối cùng, vấn đề vẫn sẽ quay trở lại với chính bản thân mỗi người. Nếu bạn ở trong tình huống đó, bạn sẵn sàng hy sinh bao nhiêu % giữa việc theo đuổi sự nghiệp và thời gian dành cho gia đình? Bạn hình dung một mối quan hệ mà cả hai cùng tập trung vào sự nghiệp và gia đình là chỗ dựa hay nơi một người đảm nhận vai trò nội trợ nhiều hơn? Quan trọng hơn, bạn đã thẳng thắn thảo luận những suy nghĩ chân thật này ngay từ đầu, thay vì hy vọng người kia sẽ hiểu hoặc thay đổi theo thời gian. Bởi vì những câu chuyện như của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh có thể sẽ ngày càng phổ biến trong tương lai. Giới trẻ ngày càng chú trọng đến việc tự hoàn thiện bản thân, nhịp độ công việc ngày càng tăng nhanh và cuộc sống của nhiều người không còn theo mô típ công việc hôn nhân sinh con ổn định mà là một chuỗi những khúc quanh và thay đổi. Để duy trì một mối quan hệ lâu dài trong môi trường như vậy, chỉ thích nhau thôi là chưa đủ, nó đòi hỏi phải nắm vững nghệ thuật sống chung với nhau như thế nào. Hãy cùng thảo luận về các sự kiện giải trí một cách lý trí, tôn trọng quyền lợi hợp pháp và sự lựa chọn cá nhân của những người liên quan. Mối quan hệ thân mật lý tưởng của bạn như thế nào? Bạn thích cùng tần sóng ở điểm nào và ở điểm nào bạn có thể chấp nhận không đồng bộ? Hãy thoải mái chia sẻ những suy nghĩ chân thành của bạn.